Tớ bảo là mời ông Táo về, ai ngờ lại thành ông Diêm Vương luôn. Còn chuẩn bị cả bim bim cay với chân gà ngâm ớt cho ông nữa chứ. Kết quả là tối đó ông Diêm Vương vào mơ tớ luôn. Ông vừa gặm chân gà ngâm ớt ngon lành, vừa hỏi tớ, thế cậu với thân tiểu báo là gì của nhau vậy? Tớ ngớ người ra luôn. Chẳng lẽ nhà tớ thành đại nhân vật dưới địa phủ rồi sao? Thế là tớ vội vàng đáp ngay, đó là mèo cưng của tớ đó mà. Ai ngờ ông Diêm Vương nghe xong bực mình, nó gây họa dưới địa phủ rồi. Cậu theo tớ xuống đó một chuyến nhé. Tỉnh dậy từ giấc mơ, tớ quên sạch sẽ mọi thứ luôn. Chỉ nhớ mang máng một người mặc đồ đen toàn thân, cười cười bảo muốn dẫn tớ đi đâu đó. Thế là tớ chạy ngay ra hỏi ông chủ tiệm hương. Nhưng ông ấy hoảng hốt luôn. Cậu ơi, cậu mời nhầm không phải ông Táo đâu, mà là ông Diêm Vương đó nha. Tớ cũng ngạc nhiên lắm. Nhưng rõ ràng tớ mời ông Táo mà. Sao lại thành ông Diêm Vương được chứ? Ông chủ lật điện thoại ra xem, rồi tìm ra nguyên nhân ngay tức thì. Ông ấy đưa tin nhắn cho tớ xem. Cậu nhìn đi, đây là thứ cậu yêu cầu mà. Tớ cúi xuống nhìn thử. Trời ơi, tớ đánh nhầm chữ rồi. Đáng lẽ là ông Táo lại thành ông Diêm Vương. Tớ ngẩn người ra luôn. Ai lại đi mời ông Diêm Vương bao giờ đâu chứ. Tớ còn tưởng cậu thích gì lạ lạ cơ, nên cũng không dám hỏi nhiều về chuyện ông Diêm Vương. Ông chủ cũng chẳng biết làm sao, bảo chỉ đốt thêm ít giấy cho tớ thôi. Tớ bực bội lẩm bẩm về nhà, nhưng cứ thấy quên cái gì đó. Tớ nghĩ mãi đến đau đầu mà vẫn chẳng nhớ ra. Thôi thì đi ngủ bù một giấc đã. Nhưng khi vừa chợp mắt, tớ thấy mình đứng ở đại điện Diêm La nghiêm trang, mê mông. Mà cái làm tớ sốc hơn là xa xa trên ngai vàng Diêm Vương là thân tiểu báo. Lúc này nó đang quạt một chú chó sa mót to đùng, vung móng vung tay nhanh đến nhè luôn. Tớ bỗng nhớ ra, ông Diêm Vương bảo tiểu báo gây họa dưới địa phủ. Tớ hiểu ngay lập tức, hóa ra nó đi quậy chú chó của ông Diêm Vương. Tớ vội hét lên, thân tiểu báo, cậu dừng lại ngay cho tớ. Tiểu báo nghe xong ngớ ra một chút, rồi quay lại nhìn thấy tớ. Anh ơi, sao anh lại xuống đây vậy? Nghe nó gọi tớ lần nữa, tớ hết bực nổi luôn. Dù sao cũng không thể giận con cưng nhà mình được. Tiểu báo thắc mắc hỏi tớ, chẳng phải con người sống lâu lắm sao anh? Sao anh xuống đây sớm thế này? Tớ nghe xong buồn muốn khóc luôn. Con nhờ cậu ban cho tớ đó sao? Lúc này tớ để ý thấy ông Diêm Vương đang nhìn tiểu báo với ánh mắt khó tả. Tớ vội kéo tiểu báo ra sau lưng, rồi xin lỗi ông Diêm Vương. Xin lỗi ông nha, tiểu báo nhà tớ hồi còn sống bị tớ chiều hư rồi. Gặp người thì quậy người, gặp chó thì quậy chó. Nói xong tớ còn xoa đầu chú sa mót. Nhưng chú chó này hiền ghê nha, trên đầu còn có cái sừng nữa, xinh xắn quá trời luôn. À đúng rồi, chú ấy tên gì vậy ông? Chú ấy tên là Đế Thính. Tay tớ đang vuốt chó bỗng khựng lại giữa chừng. Chẳng lẽ là thần thú Đế Thính dưới địa phủ sao? Nghe đồn chú ấy hiểu trời hiểu đất, nhìn thấu lòng người. Ngay cả Tôn Ngộ Không mà thần Phật còn khó phân biệt với Lục Nhĩ Mi Hầu, chú ấy cũng nhìn ra thật giả được. Mà mèo nhà tớ nghịch quá, dám quậy cả Đế Thính luôn sao nổi. Tớ hoa mắt chóng mặt luôn. Lại xin lỗi ông Diêm Vương tiếp. Ông Diêm Vương ơi, con nhỏ lắm, chưa hiểu chuyện, chắc không cố ý đâu. Ông rộng lượng tha cho nó nha. Tha cho nó lần này đi. Không hiểu sao, tớ thấy mặt ông Diêm Vương quen quen thế nào ấy. Nhưng chưa kịp nghĩ kỹ, ông Diêm Vương đã dẫn tớ tới bàn phán quan. Ông lấy một cuốn sổ dày cộp đặt trước mặt tớ. Tự xem đi nha. Tớ nhìn thấy đầy dấu chân mèo đen thôi, gần như tô đen cả trang luôn. Tớ thắc mắc hỏi, cái gì đây vậy? Sổ sinh chất. Lúc này tớ không nhịn được kêu lên, xong đời rồi. Mà thủ phạm thân tiểu báo còn đang gầm gừ. Thì sao chứ, trên tivi chẳng phải diễn thế à? Tớ vội kéo nó ra sau che chắn. Ông Diêm Vương, nghe tớ giải thích nha. Mèo con thì biết gì đâu mà. Nó chỉ thấy sổ sinh chất hơi đơn điệu chút, muốn vẽ hoa mai trang trí thêm thôi mà. Nhưng tiểu báo lại quay sang ông Diêm Vương, nhe răng gầm gừ, ông già kia, mau xóa tên anh tớ khỏi cuốn sổ đó đi nha. Nó vừa nói xong, mặt ông Diêm Vương tối sầm lại luôn. May mà để Thính giữ ông ấy lại, nó chỉ lo chủ nhân sắp hết dương thọ, lỡ nóng lòng làm bậy thôi. Đừng trách nó nha. Ai ngờ tiểu báo lại bực mình, chó hư. Cậu nói bậy, anh tớ chẳng chót đâu. Tớ giật mình luôn. Ý gì vậy chứ? Chẳng lẽ tớ sắp chắc thật sao? Đế Thính thở dài một cái. Đúng rồi, ngày chắc của cậu là hôm nay luôn. Bỗng có tiếng gõ cửa vang lên. Tớ giật mình tỉnh dậy, thấy mình đang nằm trên giường. Mở cửa ra xem, tớ thấy hai bác lớn tuổi đứng trước cửa, cùng một anh chàng tài to mặt lớn. Bác trai hỏi tớ, con trai, con còn nhớ bác không vậy? Tớ ngơ ngác lắc đầu. Bác cái thấy vậy, vội lấy ra một hộp cơm giữ nhiệt,
Con ơi, đây là canh gà mẹ hầm cho con nè. Đặc biệt nấu để bồi bổ cho con đó. Không hiểu sao, khi bác gái chạm vào tớ tự nhiên thấy khó chịu lắm. Tớ không quen các bác đâu. Bác gái ngẩn ra một chút, rồi bắt đầu khóc to. Con trai đáng thương của mẹ ơi. Con ngã từ trên lầu xuống làm hỏng đầu óc rồi. Bác sĩ bảo con mất trí nhớ luôn. Giờ đến bố mẹ ruột và cả em trai cũng chẳng nhận ra nữa. Dường như sợ tớ không tin. Bác ấy lấy điện thoại ra tìm một tấm ảnh. Trong ảnh, ba người cười rạng rỡ lắm. Đúng là có tớ đứng ở góc thật. Thấy tớ không phản đối, họ bước ngay vào nhà. Bác gái chỉ vào phòng ngủ của tớ kêu lên: phòng này nắng đẹp ghê nha. Để cho Quang Tông nhà mình ở là vừa luôn. Anh chàng kia bước tới ngó nghiêng. Tạm được thôi chứ gì. Tớ nghe xong ngớ người luôn. Đây là nhà của tớ mà nhỉ? Các bác muốn tớ ở đâu đây? Dựng cái lều ngoài sân là được chứ gì. Hồi trước con ngủ kho tạp vật chẳng ngon lành sao? Tớ nghe mà nghi ngờ quá. Họ thật sự là bố mẹ và em trai tớ sao? Thấy tớ có vẻ không ổn, bác gái vội lấy ngay canh gà ra. Con ơi, nếm thử canh mẹ làm đi nào. Nhưng tớ vẫn ngơ ngác lắm, chẳng dám làm gì bừa. Lúc này bác gái sốt ruột luôn, định dúi canh gà vào tay tớ. Bác gái bực mình kêu lên: con ngốc này, con làm gì vậy hả? Cố tình phải không? Tớ định giải thích thì Quang Tông hoảng hốt hét lên: mẹ ơi, có mèo kìa. Con mèo rách có gì mà la to thế hả? Mẹ ơi, con mèo này y chang con mà hồi trước mình làm mất đó. Bác gái cố giữ bình tĩnh, dỗ dành: mèo nào chẳng giống mèo, đừng tự dọa mình chứ. Với lại con mèo đó mình làm mất lâu rồi, chẳng lẽ nó hóa tinh được sao? Nghe đến đây ký ức trong đầu tớ bừng tỉnh. Tớ bỗng thấy đau nhói từng cơn. Chính họ đã làm chết thân Tiểu Báo, vì tớ không chịu sang tên nhà cho Quang Tông. Cha mẹ nuôi tớ tìm mọi cách để hại tớ, nhưng Tiểu Báo đã cứu tớ. Nó liều mình làm đổ ly nước cam có vấn đề. Thấy tớ không trúng kế, họ lúc tớ ra ngoài làm mất Tiểu Báo luôn. Quá trình họ hại Tiểu Báo bị camera ghi lại hết rồi. Tớ chạy vào toilet xem lại, thấy Quang Tông đá bay Tiểu Báo, làm nó bị đau đến ngất luôn. Rồi Quang Tông còn giữ chặt cổ Tiểu Báo. Nếu không nhờ con mèo này làm đổ nước, sao thằng ngốc đó phát hiện ra được chứ? Giờ tớ làm nó mất luôn. Để xem nó quậy kiểu gì nữa. Hai bác lớn tuổi cũng tham gia vào, dùng đồ đặc đập Tiểu Báo túi bụi. Mẹ nuôi tớ còn hét lên: kêu đi, kêu thằng ngốc kia về đây càng tốt. Nuôi nó 3 năm trời, chẳng được tích sự gì. Đợi tớ làm nó ngất đi, rồi bảo bác Vương bán nó đi xa luôn. Nghe đến đây, Tiểu Báo bỗng ngừng vùng vẫy. Nó nhìn về phía camera, như muốn nói: anh ơi, chạy đi nha, đừng về nữa. Cuối cùng nó nằm im trong vũng máu, chẳng còn chút động tĩnh nào. Nhìn cảnh đó tớ buồn nôn không chịu nổi. Xong xuôi rồi, tớ cầm dao đi tìm họ ngay tức thì. Thấy tớ tới, mẹ nuôi bực mình lắm. Con nghĩ kỹ chưa hả? Mẹ đã bảo con sang tên nhà cho Quang Tông lâu rồi. Con không hiểu sao nổi. Quang Tông cũng la lối sùm. Đúng vậy, giữ nhà mà chẳng làm gì. Tớ còn chờ nhà để cưới vợ đây nè. Nhưng tớ chẳng thèm để ý, xông thẳng tới vung dao về phía Quang Tông. Nó la hết né được, nhưng tay vẫn bị xước một chút. Con làm cái gì vậy hả? Thấy chưa trúng chỗ hiểm, tớ lại giơ dao lên. Lần này họ bắt đầu hoảng thật sự. Mẹ nuôi la lên: có người làm loạn kìa. Đứa con bất hiếu làm loạn rồi. Quang Tông run cầm cập, chạy trốn sau lưng bố mẹ nó. Còn tớ lại giơ dao tiến tới gần họ. Bố nuôi thấy vậy, lấy gạt tàn ném thẳng vào tớ. Đầu tớ bị va trúng, nhưng chẳng thấy đau tí nào. Khi con dao của tớ sắp chạm vào cổ của họ thì hàng xóm và cảnh sát chạy tới, giữ chặt tớ lại ngay. Hàng xóm bắt đầu trách tớ, muốn xử tớ ngay tại chỗ luôn. Dù sao trong mắt họ, tớ là đứa con bất ngờ nổi loạn. Lúc này hai bác lớn tuổi xin cho tớ: chú cảnh sát ơi, bọn tôi tha thứ cho nó. Dù gì đi nữa, nó vẫn là con chúng tôi mà. Đúng vậy, mẹ con sao có thủ qua đêm được. Huống chi đầu óc nó có vấn đề nữa.
Cuối cùng tớ bị họ đưa vào viện tâm thần. Tớ bắt đầu nghĩ, sống thế này chán thật sự luôn. Tớ chán cái thế giới này lắm rồi. Thế là một đêm nọ, tớ trèo lên sân thượng, chẳng ngại ngần nhảy xuống luôn. Nhưng đúng lúc đang rơi, tớ lại thấy thân tiểu báo hiện ra.